Mời các bạn cùng lắng nghe bài thơ Xuân về của nhà thơ Nguyễn Bính. Đã thấy xuân về với gió đông, với trên màu má gái chưa chồng. Bên hiên hàng xóm, cô hàng xóm, ngước mắt nhìn dời, đôi mắt trong. Từng đàn con trẻ chạy xuân xoe, mưa tạnh dời quang, nắng mới hoe. Lá nõn, ngành non ai trắng bạc. Gió về từng trận, gió bay đi. Thông thả, dân gian nghỉ việc đồng. Lúa thì con gái mượt như nhung. Đầy vườn hoa bưởi hoa cam rụng. Ngào ngạt hương bay, bướm vẽ vòng. Trên đường cát miệng, một đôi cô, yếm đỏ, khăn thâm, trảy hội chùa gậy trúc dắt bà già tóc bạc tay lần tràn hạt miệng nam vô mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe bài thơ lại một lần nữa đã thấy xuân về với gió đông với trên màu má gái chưa chồng bên hiên hàng xóm cô hàng xóm ngước mắt nhìn dời đôi mắt trong từng đàn con trẻ chạy xung xoe mưa tạnh dời quang nắng mới hoe lá nõn ngành non ai trắng bạc gió về từng trận gió bay đi thông thả dân gian nghỉ việc đồng lúa thì con gái mượt như nhung đầy vườn hoa bưởi hoa cam rụng ngào ngạt hương bay bướm vẽ vòng trên đường cát miệng một đôi cô yếm đỏ, khăn thâm, trảy hội chùa, gậy trúc dắt bà già tóc bạc, tay lần trang hạt miệng nam vô. Cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe, nếu thấy hay hãy nhấn like và nút đăng ký để ủng hộ chúng tôi ra những video tiếp theo các bạn nhé. Cảm ơn các bạn.